Unit 9, The Most Beautiful Home. Các bạn thân mến, các bạn đang theo dõi chương trình học tiếng Anh giao tiếp được phát sóng liên tục trên Đài Truyền hình Việt Nam nhằm giúp người học tăng cường các kỹ năng giao tiếp, chủ yếu là kỹ năng nghe và nói, listening and speaking skills. Trong bài trước, chúng ta đã biết là Anne đang đến thăm ngôi nhà của Sarah. Xin mời các bạn theo dõi lại phim và ôn lại cách nói về ngôi nhà và gia đình của mình. Here we are. How much is that? That will be $17.50, thanks love. Keep the change. Thank you, have a nice day. Thank you. Hello, I'm Anne. Mummy. Come in, Anne. What a beautiful house. It's been a lot of work, but we're getting there. This is the bathroom. This is my daughter's bedroom. And here's the kitchen. And here. You've met my daughter Louise. Hello, Louise. I'm helping. Yes, I see. And my husband Mark. Hello again. Oh, sorry about my heavy bag. Just kidding. But you haven't met my little brother? This is Steve. I was going to pick you up this morning. You wouldn't let me. I'm sorry. I like to find my own way around. No worries. Maybe another time. Yes, maybe. Come on, let's go outside. Trong bài học ngày hôm nay, sau phần luyện nghe, các bạn sẽ học một số cấu trúc câu so sánh với tính từ của tiếng Anh. Trước hết, xin mời các bạn theo dõi phim và ghi nhớ nội dung chính của đoạn phim ngày hôm nay. Hãy lựa chọn trong một số câu gợi ý sau. 1. They're having lunch. 2. Sarah's home is beautiful. 3. They are talking about homes and places. 4. Anne has never been to the zoo. Mời các bạn theo dõi phim. So Anne, have you been to an Australian home before? No, never. It's a beautiful home, Sarah. So big. The rooms are much bigger than at home. There's more space here. Do you live in a house? No, Steve. She lives in an igloo. Actually, no, we live in an apartment. Most people do. Singapore is much busier than Adelaide and more crowded. Yeah, and more exciting. It's so boring here. It's quieter. Some people like that. I don't think it's boring. Adelaide is a very beautiful city. It's a better place to live than anywhere else I've been. But you haven't been anywhere. Mark hates travelling. I love it. I just don't see the point of it. What about you, Steve? Do you like to travel? Yes. Yeah, I've been to Kuala Lumpur and to Bali. Bali's great. I've been to the zoo. You're lucky. I haven't been to the zoo. I'd love to go to the zoo. I'll take you. Các bạn thấy là nhiều lúc sự ngây thơ của trẻ em có tác động rất nhiều đến người lớn. Biết đâu câu nói của Louise sẽ tạo cho Steve một cơ hội nào đó. Quay trở lại bài, theo các bạn thì nội dung chính của đoạn phim vừa rồi là gì? Như chúng tôi đã trao đổi trong các bài học trước, để có được ý chính, chúng ta phải luyện cách tổng hợp ý thật nhanh và có thể sử dụng các từ của mình để nói lại ý chính của cả đoạn phim đó. Điều này khác với trong văn viết, vì trong một đoạn văn, thường chúng ta có thể tìm thấy một câu ở đầu hoặc cuối đoạn văn thể hiện ý chính của cả đoạn. Chúng ta cùng phân tích các câu gợi ý ở trên.
1. They're having lunch. 2. Sarah's home is beautiful. 3. They're talking about homes and places. 4. Anne has never been to the zoo. Trong số các câu trên, các bạn có thể nhận thấy ngay là câu 2 và câu 4 chỉ là các chi tiết trong đoạn phim. Còn lại câu 1 và câu 3 đều có vẻ thể hiện tốt hơn nội dung cơ bản của đoạn phim vừa rồi. Câu 1 miêu tả lại sự kiện, còn câu 3 miêu tả lại những gì họ trao đổi với nhau. Theo tôi, câu số 3 thể hiện tốt hơn ý chính của đoạn phim. Tất nhiên, sẽ tốt hơn nếu thay từ talking about bằng comparing. Thì câu này sẽ thể hiện tốt hơn nhiều ý chính của đoạn phim vừa rồi. Bây giờ chúng ta cùng tiếp tục luyện nghe lấy thông tin chi tiết qua bài tập xác định câu đúng, sai. Theo các bạn thì trong số các câu sau đây, câu nào đúng, câu nào sai so với thông tin trong đoạn phim? 1. Anne lives in an igloo. 2. Mark and Sarah like traveling. 3. Steve has been to Malaysia. 4. Anne has never been to the zoo. Từ igloo trong câu 1 có nghĩa là ngôi lều tuyết của người Eskimo. Mời các bạn theo dõi phim. So Anne, have you been to an Australian home before? No, never. It's a beautiful home, Sarah. So big. The rooms are much bigger than at home. There's more space here. Do you live in a house? No, Steve. She lives in an igloo. Actually, no, we live in an apartment. Most people do. Singapore is much busier than Adelaide and more crowded. Yeah, more exciting. It's so boring here. Oh, it's quieter. Some people like that. I don't think it's boring. Adelaide is a very beautiful city. It's a better place to live than anywhere else I've been. But you haven't been anywhere. Mark hates travelling. I love it. I just don't see the point of it. What about you, Steve? Do you like to travel? Yes. Yeah, I've been to Kuala Lumpur and to Bali. Bali's great. I've been to the zoo. You're lucky. I haven't been to the zoo. I'd love to go to the zoo. I'll take you. Không hiểu khi theo dõi đoạn phim ngày hôm nay các bạn có cảm tưởng gì, nhưng tôi thấy ngay sự khác biệt giữa cách nói chuyện, ánh mắt giữa hai người Steve với Anne và Sarah với Mark. Trong bài này các bạn cũng thấy là các nhân vật nói một số câu mà chúng ta không thể hiểu ngay được mà phải suy luận một chút. Ví dụ câu số 1 trong bài tập ở trên, Anne lives in an igloo. Chắc các bạn cũng xác định được câu này là sai so với thông tin trong bài, vì Anne sống trong một căn hộ ở bên Singapore. Tuy nhiên theo các bạn thì tại sao Mark lại nói câu này? Chúng ta cùng theo dõi lại phim. Do you live in a house? No, Steve. She lives in an igloo. Actually, no, we live in an apartment. Chắc các bạn cũng đoán được ý của Mark. Anh không muốn nói là Anne sống trong một căn lều tuyết của người Eskimo. Chắc anh chỉ muốn nhắc Steve là đừng hỏi một câu ngốc nghếch như vậy, vì Mark nghĩ là ai cũng phải có nhà chứ. A house. Tuy nhiên các bạn thấy là Anne đã trả lời ngay là cô sống trong một căn hộ ở Singapore, và hầu hết người Singapore đều sống trong căn hộ. Quay trở lại với bài tập trên, các bạn có xác định được câu nào đúng, câu nào sai trong số các câu còn lại hay không? Xin mời các bạn theo dõi lại phim và kiểm tra đáp án. Adelaide is a very beautiful city. It's a better place to live than anywhere else I've been. But you haven't been anywhere. Mark hates travelling. I love it. I just don't see the point of it. Câu này cũng sai phải không các bạn? Vì chỉ có Sarah là thích đi du lịch thôi, còn Mark thì không, thậm chí còn ghét đi du lịch. Trong đoạn này các bạn cũng thấy là khi Sarah nói câu trên, Mark có vẻ hơi phật ý và nói I just don't see the point of it. Căn cứ vào giọng điệu của Mark thì câu này có nghĩa là tôi không hiểu cô định nói gì.
Sau đó Anne thấy không khí có vẻ hơi căng thẳng nên quay sang Steve hỏi để lái câu chuyện sang hướng khác. Xin mời các bạn theo dõi tiếp và kiểm tra câu trả lời của mình. What about you, Steve? Do you like to travel? Yes. Yeah, I've been to Kuala Lumpur and to Bali. Bali's great. Câu này đúng phải không các bạn? Vì Steve đã từng đến Kuala Lumpur và Bali, hai thành phố nổi tiếng của Malaysia. Thế còn câu cuối cùng thì sao? Mời các bạn tiếp tục theo dõi phim. I've been to the zoo. You're lucky. I haven't been to the zoo. I'd love to go to the zoo. I'll take you. Câu này cũng đúng phải không các bạn? Và anh chàng Steve chớp ngay lấy cơ hội và nói là sẽ đưa Anne đi thăm vườn thú. Anh chàng Steve trông có vẻ lù khù, thế mà nhanh mồm nhanh miệng ra phết nhỉ? Không biết là khi anh ta đưa Anne đi thăm vườn thú thì có cho cô cháu Louise đi cùng hay không? Quay trở lại bài, các bạn thấy là trong bài này có rất nhiều các câu so sánh với tính từ như big, bigger, small, smaller. Xin mời các bạn nhắc lại một số câu so sánh khác nhau trong phim. The rooms are much bigger than at home. Singapore is much busier than Adelaide and more crowded. It's quieter. Some people like that. Trong phim ngày hôm nay, các bạn thấy các nhân vật so sánh thành phố Adelaide của Australia với quốc đảo Singapore. Thành phố Adelaide thuộc bang miền Nam của Australia có dân số khoảng hơn 1 triệu người và diện tích khoảng 1.800 km². Trong khi đó, quốc đảo Singapore có dân số là hơn 4,5 triệu người mà diện tích chỉ bằng huyện Cần Giờ của thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 697 km². Vì vậy, Steve mới nói It's boring here. Sau đây xin mời các bạn theo dõi chuyên gia của chương trình giải thích cấu trúc câu so sánh với tính từ. Now listen to what Anne says when she compares it to her home in Singapore. The rooms are much bigger than at home. The rooms are bigger. Rooms can be big, and other rooms can be bigger. A word can be small, and another word can be smaller. To compare two things, we change some adjectives by adding an sound. Big, bigger. Small, smaller. Những tính từ như các bạn vừa thấy trong ví dụ là các tính từ ngắn. Vì khi phát âm, chúng chỉ có một âm tiết. Ví dụ, big, small. Với những tính từ ngắn, khi so sánh, ta thêm đuôi er, đọc là vào sau các tính từ đó. Cấu trúc câu so sánh đầy đủ của tính từ ngắn là tính từ ngắn cộng với cộng với than. Ví dụ, Singapore is much busier than Adelaide and more. Singapore is much busier than Adelaide and more. Các bạn hãy tìm đọc thêm trong các cuốn sách ngữ pháp về so sánh tính từ ngắn của tiếng Anh. Trong một số bài sau, chúng tôi cũng sẽ giải thích thêm về cách sử dụng dạng so sánh của tính từ. Cũng trong bài, chúng ta thấy là An có sử dụng thêm một trạng từ chỉ mức độ, đó là từ much, trước tính từ so sánh. Mời các bạn theo dõi phần giải thích của Branton. Things can be big, bigger, and much bigger.